Những năm đầu của thế kỷ thứ 20, trên bìa cuốn tạp chí Đông Dương xuất hiện hình ảnh bức tượng nữ thần tự do được đặt trên đỉnh tháp Rùa ở Hồ Hoàn Kiếm. Đây chính là bức tượng Bà Đầm Xòe nổi tiếng của Hà Nội mà đến nay nhiều người không biết đến sự tồn tại của bức tượng này. Tại sao một bức tượng được gọi bằng cái tên nửa kính trọng nửa giễu cợt lại được đặt trên một nơi linh thiêng như tháp Rùa như vậy? Cái tên Bà Đầm Xòe được bắt nguồn từ đâu? Trong video ngày hôm nay, quý khán giả hãy cùng Dấu Ấn Việt đi tìm lời giải cho những câu hỏi ấy để hiểu hơn về một thời kỳ mà lịch sử và ký ức dân tộc vẫn còn in dấu ngay giữa lòng phố phường của một Hà Nội xưa cũ. Trước khi bước vào chủ đề chính của ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau nhìn lại lịch sử của Hồ Hoàn Kiếm, ngắm nhìn trái tim của thủ đô ngàn năm văn hiến. Nằm ở giữa của quận Hoàn Kiếm, Hồ Hoàn Kiếm trông như một lãng hoa giữa lòng của Hà Nội. Nước bốn mùa trong xanh, trước kia thì hồ rất rộng, gồm 2 phần, chạy dài từ phố Hàng Đào đến Hàng Chuối, rồi thông với sông Hồng. Tương truyền, khi vua Lê Thái Tổ, trước khi khởi nghĩa Lam Sơn, chống quân xâm lược nhà Minh, có bắt được một thanh gươm ở dưới đáy sông, lại tìm được cái chuôi ở ruộng cày, lưỡi lắp vào một chuôi vừa đẹp. Vua Lê đem gươm báu luôn giữ ở bên mình suốt 10 năm dài đánh đuổi giặc Minh. Sau khi đánh đuổi giặc ngoại xâm, vua về đóng đô ở Thăng Long và gọi là Đông Đô. Một hôm, nhà vua dạo thuyền chơi trên hồ Lục Thủy thì gặp một con rùa vàng lên đón thuyền mà rằng xin Thái Tổ trả lại gươm thần cho Long Vương. Vua Lê vừa rút kiếm ra khỏi vỏ, kiếm đã bay vút về phía rùa. Rùa ngậm lấy và lặn xuống hồ. Vua cho đó là thần đã cho kiếm để giết giặc. Nay giặc đã yên rồi, thần liền lấy kiếm đi, bèn đổi tên là Hồ Hoàn Kiếm, nghĩa là trả lại kiếm thần. Theo hình thế thiên nhiên có vẻ kỳ quan, các cụ ngày xưa đã hình dung hồ này là giáp điệp xuyên hoa cách, nghĩa là kiểu đất bươm bướm châm hoa, vì hồ này xưa kia phạm vi rất rộng và có 2 phần đối nhau như 2 cánh bướm xòe, phần bên trên và khoảng từ Hàng Đào, Hàng Dầu trở xuống Hàng Khay, phần bên dưới từ đó trở xuống Hàng Chuối bây giờ. Chỗ 2 phần giáp nhau bằng một khoảng đất dài là làng Cựu Lâu, tức là khoảng Hàng Khay xuống gần nhà hát Chợ Lớn, khoảng đất ấy như thân hình của con bướm. Từ cuối thế kỷ thứ 16 trở về sau, Trịnh Tùng sau khi đã đánh đuổi được Họa Mạc, lấy lại Giang Sơn cho nhà Lê, cậy công bắt ép vua Lê phải phong cho mình và con cháu về sau đều làm vương, người bấy giờ gọi là chúa. Họ Trịnh được làm chúa rồi, lập phủ đệ riêng ở một khu, chiếm suốt cả phường Báo Thiên. Phủ đệ của chúa Trịnh cũng không kém gì cung điện của vua Lê. Nơi làm việc dù không gọi là triều đình, chỉ gọi là phủ liêu, nhưng cũng có đủ văn võ bá quan, quân lính thị vệ, nghi thức còn oai hơn cả vua Lê. Phủ chúa suốt một dãy có 52 tòa lâu đài dinh thự đều ngoảnh mặt ra Hồ Hoàn Kiếm. Theo hướng ấy, các đời chúa Trịnh mới gọi phần hồ trên là Tả Vọng, phần hồ dưới là Hữu Vọng. Gọi là vọng theo ý riêng của họ Trịnh là cả hai bên hồ đều trông chầu vào phủ chúa, và bên cạnh của hồ Tả Vọng, các đời chúa Trịnh xây những nguyệt đài, thủy tạ trên bờ để làm nơi ngự chơi, đặc biệt là xây một cái đình ở trên gò rùa, tức là tầng dưới của tháp rùa ngày nay. Lại nhân hình thế hồ có 2 phần đối nhau như thế, chúa Trịnh liền dùng làm nơi để luyện tập thủy quân, dựng một cái đài cao ở khoảng đất giữa, gọi là Duyệt Võ Đài. Hai bên hồ làm trận địa của hai đối phương cùng nhau biểu diễn các chiến pháp thủy công. Chúa Trịnh ngồi trên đài cao xem xét để định thắng thua hơn kém. Cũng vì vậy mà đời ấy người ta gọi là Hồ Thủy Quân. Tất cả các lâu đài dinh thự và kiến trúc vật ở bên bờ hồ về sau đều bị Lê Chiêu Thống đốt hết, duy có Tả Vọng Đình ở ngoài hồ nên may mà còn sót lại. Về phần hai hồ tả hữu, nhất là hồ Hữu Vọng, cứ bị lấp dần. Lúc thực dân Pháp mới chiếm cứ Hà Nội thì hồ vẫn còn khá rộng, sau này người ta cho lấp hẳn, không còn để lại dấu vết. Còn phần hồ Tả Vọng về phía bắc và về phía đông là khoảng từ Hàng Than đến Hàng Dầu, ngày trước vẫn còn là một làn nước không sâu lắm. Người ta bắc những cái cầu gỗ nối nhau để làm lối đi lại giao thông. Sau đó thực dân Pháp cũng lấp dần để làm đường và mở một phố gọi là phố Cầu Gỗ. Ngoài ra các phía ở bờ hồ bên kia cũng đã bị lấp rất nhiều, chỉ còn lại một phần nhỏ như chúng ta thấy ngày hôm nay. Hồ Gươm ở vào giữa lòng thành phố là một thắng cảnh, điểm nhiều thi vị cho đời sống của nhân dân thủ đô. Vì vậy Hồ Gươm từ xưa luôn luôn là một đề tài cho bao mặc khách, tạo nhân cùng nhau ngâm vịnh. Nhưng những thơ ca ấy phần nhiều đều bằng Hán văn, còn quốc văn thì có rất ít. Quanh Hồ Gươm hoặc ở giữa hồ có nhiều kiến trúc vật, nhưng trải qua bao cuộc biến đổi, phần nhiều đã bị tàn phá, nay chỉ còn lại rất ít.
Những vật còn lại ấy như đền Bà Kiệu dựng lên từ đời vua Lê Thần Tôn chỉ là do lòng tín ngưỡng của nhân dân mà lập ra, không có giá trị gì về lịch sử. Thứ hai là tượng vua Lê dựng trên một đài cao có từ đời Thành Thái do Hoàng Cao Khải lập ra sau khi y đã cùng thực dân Pháp đàn áp nghĩa quân Bãi Sậy để tỏ lòng cuồng vọng, muốn vì mình cũng có công như các vị anh hùng áo vải Lam Sơn. Thứ ba là tháp chùa Ông Thượng, tức là cây tháp hiện còn ở bên bờ hồ về phía đại lộ Đinh Tiên Hoàng ngày nay, là một cây tháp ở sau chùa Báo Ân, một ngôi chùa to lớn do Thượng Giai lập ra từ đầu đời Minh Mệnh và đã bị thực dân Pháp phá tan, chỉ còn sót lại cây tháp này. Như mình đã nói ở trên, Gò Rùa là nơi chúa Trịnh dựng Tả Vọng Đình để làm nơi nghỉ mát trong mùa hè. Năm 1884, một tên tay sai của thực dân Pháp là Bá Kim hay còn gọi là Thương Kim, hắn tin thuyết phong thủy, nói Gò Rùa này là kiểu đất vạn đại công khanh. Nếu để được hài cốt người nhà vào đây, con cháu sẽ muôn đời nối nhau làm các quan cao chức trọng. Bá Kim thèm muốn gò đất ấy, nhưng vì là đất công nên không dám tự tiện. Về sau, y mượn cớ xin với nhà vua, lấy thế thực dân và bọn Nguyễn Hữu Độ, xin tự bỏ tiền nhà xây một ngọn tháp trên Gò Rùa để làm hậu trẩm cho ngôi chùa. Đã được phép làm, nhưng theo ý mọi người, y phải để nguyên Tả Vọng Đình, đào móng xây thêm cho vững chắc, rồi xây thêm các tầng tháp ở trên đỉnh. Y liền lập tức cho khởi công. Để thực hành âm mưu đen tối của mình, y dùng riêng một số làm thợ nề, dự định ngay đêm hôm khai móng, chờ đến khuya tối trời, đem hài cốt của cha mẹ đã để sẵn trong hai cái quách nhỏ, ngầm chôn xuống giữa gò, rồi lấp kín, định hôm sau sẽ xây thành nền tháp cao. Việc y làm đất kín đáo, tưởng không ai biết, đinh ninh từ đó Gò Rùa sẽ là đất lành muôn đời, phát phúc của nhà y. Nhưng một việc xảy ra không ngờ. Sáng hôm sau, y hớn hở cùng người nhà và thợ nề ra tới gò, thì bỗng kêu rời và ngã ra. Hai cái quách gỗ đã bị quật lên từ lúc nào, chỉ còn quách không, hai bộ hài cốt đều không thấy đâu nữa. Thì ra đã bị bới lên và quăng cả xuống hồ rồi. Không thực hiện được âm mưu, y đã hứa với mọi người là xây tháp, không thể bỏ được. Y đành phải cắn răng tiếp tục làm cho xong công việc. Khi tháp đã xây xong, tên quan của thực dân Pháp ở đồn thủy đã cấp bằng khen cho y, và những người khách thập phương lui tới dự lễ khánh thành đều ca ngợi y là làm được một việc phúc đẳng hà sa. Nhưng riêng y thì tê tái nỗi lòng, ngậm bồ hòn làm ngọt. Thực dân Pháp thì thưởng công cho y bằng cách gọi tên tháp ấy là tháp Bá Kim. Ngày 15 tháng 3 năm 1887, người Pháp đã tổ chức triển lãm kỹ nghệ tại tòa nhà của nhà kinh lược Bắc Kỳ, trưng bày một số thành tựu khoa học, kỹ thuật của mẫu quốc. Cuộc triển lãm kéo dài từ tháng 3 đến tháng 4 năm 1887. Tham gia sự kiện quan trọng này, công ty gác Gaudier của Pháp đã gửi đến Hà Nội bản sao bức tượng nữ thần tự do của nước Mỹ. Tượng nữ thần tự do được nhà điêu khắc vĩ đại Bartholdi sáng tạo, vốn là quà tặng của nhân dân Pháp gửi nước Mỹ và được lấy nguyên mẫu của bà Marianne, biểu tượng của phụ nữ Pháp, thường in trên các tờ bạc Đông Dương. Bản chính thức của bức tượng này được đặt tại thành phố New York của nước Mỹ, có kích thước lớn nhất. Ngoài bản chính này, còn hai phiên bản khác có kích thước nhỏ hơn. Đó là phiên bản cao 11 m được đặt tại sông Sên của Pháp và phiên bản thứ hai được mang sang Việt Nam. Phiên bản tượng nữ thần tự do được mang sang Việt Nam có kích thước bằng 1/16 nguyên mẫu. Tượng được làm bằng đồng thau, có chiều cao là 2,85 m. Nếu tính cả bệ tròn bằng xi măng thì cao 7 m. Về hình dáng, bản sao của bức tượng này giống hệt bản chính ở bên nước Mỹ. Đầu tượng đội mũ hình cánh sao, khoác chiếc áo choàng dài để hở một chút vai và ngực, tay cầm bó đuốc giơ cao, biểu tượng cho sự tự do. Cũng như bức tượng ở Mỹ, tượng này có tên là Nữ thần tự do soi sáng thế giới, nhưng người dân Hà Nội quen gọi tượng là bà Đầm Xòe. Sở dĩ có tên gọi như vậy là vì trong mắt họ, đây là một mụ đàn bà Pháp ăn mặc lạ mắt, lòe xòe. Chữ xòe ở đây cũng có thể là do nhìn cái mũ đội đầu của bức tượng với 7 tua xòe ra. Kết thúc triển lãm, đơn vị sở hữu đã tặng bức tượng cho chính quyền Hà Nội. Ban đầu, tượng được chuyển về tòa hữu ái Bắc Kỳ tại phố Quân Cờ Đen, nay là phố Mã Mây. Sau đó, tượng được dựng tại vườn hoa Chí Linh, tức vườn hoa Lý Thái Tổ. Mặt tượng được hướng về tháp Rùa. Một thời gian sau, khi Tổng trú sứ Paul Burke qua đời vì bệnh kết lị, để ghi công Tổng trú sứ, chính quyền Pháp đã đúc tượng và đặt tượng tại vị trí bà Đầm Xòe, vì muốn người dân Việt Nam vinh danh ông là đại ân nhân, cũng như họ đã nhồi sọ trẻ con Việt Nam với một bài tập đọc đề cao công ơn của ông trong cuốn sách Quốc văn giáo khoa thư lớp dự bị. Có một câu chuyện khôi hài là người Pháp đã vội vã
kéo tượng Bà Đầm Xòe của Mỹ xuống, đồng thời chở tượng Paupech của Pháp tới, nên cả hai bức tượng nằm lăn lóc cạnh nhau trên cỏ trong lúc chờ đợi để làm bệ tượng cho ông. Do vậy, tạo ra dịp để trẻ con Hà Nội bày ra câu hát Ông Pôn Pê lấy bà đầm trước nhà kèn o e i e. Vườn hoa Chí Linh sau đó được gọi tên mới là công trường Paupech, còn Bà Đầm Xòe được rời trên đỉnh tháp rùa xoay mặt với ngân hàng Đông Dương. Việc làm này đã vấp phải phản ứng dữ dội của người dân Việt Nam. Trong tiềm thức của người dân Hà Nội, Hồ Gươm và tháp rùa được gắn liền với truyền thuyết vua Lê Thái Tổ hoàn gươm thần. Do vậy, các nhà cầm quyền cho đặt tượng Bà Đầm Xòe lên đỉnh của tháp rùa là xúc phạm đến uy linh, lòng tự tôn của dân tộc. Ngay tại chính quốc, người dân Pháp cũng phản đối hành động thiếu tôn trọng trên của chính quyền thuộc địa. Trước sức ép của dư luận, năm 1896, tượng được chuyển về vườn hoa Neyret, tức vườn hoa Cửa Nam. Để chuyển bức tượng về đây, chính quyền thuộc địa đã cho phá bỏ Quảng Vân Đình để lấy chỗ đặt tượng. Quảng Vân Đình vốn là nơi để triều đình lắng nghe ý dân, được xây dựng từ thời vua Lê Thánh Tông, là biểu tượng còn lại của một thời vàng son rực rỡ trong nền quân chủ Việt Nam. Việc phá bỏ Quảng Vân Đình gây bất bình trong giới sĩ phu Hà Nội. Họ đã phản ứng bằng cách làm các vần thơ châm biếm. Qua Quảng Vân Đình tớ đến nghe, câu kê chẳng thấy đầm xòe, thập điều bạt tiếng ê a giảng, choáng óc kèn tây bú đích toe. Tháng 7 năm 1945, trong công cuộc tẩy trừ các vết tích nô lệ thời Pháp, Hội đồng thành phố và đốc lý Trần Văn Lai đã quyết định giật đổ tượng Bà Đầm Xòe cùng với tượng Paupech và nhiều bức tượng khác. Vào hồi 9 giờ 40 phút, ngày 1 tháng 8 năm 1945, tượng Nữ Thần Tự Do bị lật đổ và cho vào sở lục lộ để làm thành phế liệu. Việc giật đổ tượng Đầm Xòe được Nhật báo Bình Minh ngày 2 tháng 8 năm 1945 thuật lại như sau. 6 giờ 30 phút, công việc dùng đục, xà beng, đòn trục bắt đầu được tiến hành. Cả đám thợ làm việc với sự cần cù vui vẻ ít thấy. Cả ba pho tượng của thực dân là Đồ Phố Nghĩa, tượng Bà Đầm ở đài kỷ niệm lính Khố Xanh và tượng Bà Đầm Xòe bị hạ xuống trước sự reo mừng của quần chúng. Sau khi tượng Bà Đầm Xòe bị giật đổ, báo tin mới ngày 6 tháng 8 năm 1945 mỉa mai: tưởng trơ như đá vững như đồng, sao có ngày nay bị phá tung. Rọi đuốc văn minh thôi tắt chuyện, thoát vòng nô lệ đã nên công. Tự do buổi trước nào ai được, bình đẳng bây giờ chả dám mong. Bác ái thì đây bà xếp nó, bảo tàng quốc sĩ để chơi chung. Tượng Bà Đầm Xòe được chứa trong kho phế vật của sở lục lộ thành phố. Những tưởng chúng sẽ nằm đó yên thân vĩnh viễn. Ai ngờ đến năm 1949, chùa Thần Quang thuộc làng Ngũ Xá khởi công đúc pho tượng Phật A Di Đà. Pho tượng Phật này được dự tính là pho tượng Phật lớn nhất của Việt Nam. Trong 3 năm chuẩn bị, mặc dù nhà chùa kêu gọi khách thập phương quyên góp rất nhiều đồ dùng bằng đồng, nhưng vẫn không đủ đồng để đúc tượng Phật. Vậy nên, năm 1952, thị trưởng Hà Nội đã tặng nhà chùa tất cả các pho tượng chứa trong kho lục lộ, trong đó có tượng Bà Đầm Xòe. Dẫu rằng đó là sự kết thúc của bánh xe lịch sử, nhưng cũng là điều vô cùng tiếc nuối cho sự mất đi của bức tượng vốn là kiệt tác nghệ thuật đã từng có ở Hà Nội. Video của mình xin được kết thúc tại đây. Nếu thấy hay về ý nghĩa, hãy bấm like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.